Chào mừng các bạn đã đến với Gina kể chuyện. Hôm nay, mình sẽ kể cho các bạn một câu chuyện siêu hài, siêu drama từ tác giả Nhất Chu Đằng, Ngàn lần yêu, quên cả chồng. Bạn nghĩ sao nếu một ngày tỉnh dậy, quên bén mất chồng mình là ai, mà anh chồng lại si tình đến mức yêu bạn ngàn lần vẫn không bỏ cuộc? Liệu cô vợ đầu rỗng này có nhớ ra anh ta không, hay lại đá bay anh chồng đẹp trai ra khỏi đời mình? Đừng đi đâu nhé, nghe xong mới biết cái kết bất ngờ thế nào. Chương 1, mất trí nhớ nhưng không mù. Tôi tỉnh dậy trong một căn phòng trắng toát, mùi thuốc khử trùng xộc thẳng vào mũi, đầu óc quay mòng mòng như vừa bị ai đó nhét vào máy xay sinh tố. Tôi nhớ tất cả mọi thứ, mẹ tôi, bố tôi, cô bạn thân Kỳ Thanh, cả con mèo lười nhà hàng xóm nữa. Nhưng có một người đàn ông đứng cạnh giường bệnh, nhìn tôi với đôi mắt sâu thẳm, mà tôi thể là tôi không hề có chút ký ức nào về anh ta. Anh ta mặc một chiếc áo sơ mi trắng phẳng phiu, tóc vuốt keo bóng loáng, dáng vẻ cao ráo, nhưng có gì đó không đúng. Tôi còn chưa kịp mở miệng hỏi anh là ai, thì anh ta đã lao tới, ôm chầm lấy tôi như kiểu tôi là con gấu bông yêu quý vừa tìm lại được sau bao năm thất lạc. "Vợ ơi, em tỉnh rồi." "Anh lo muốn chết," anh ta nói, giọng đầy cảm xúc, nước mắt lấp lóe nơi khóe mắt. Tôi đờ người ra mất 2 giây, sau đó đẩy anh ta ra, nhìn từ đầu xuống chân như đang thẩm định một món hàng trên Shopee. Chồng á? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tôi không thích kiểu người như anh đâu mà. Tôi buột miệng, giọng điệu chắc nịch như vừa phát hiện ra mình bị lừa mua hàng fake. Bầu không khí trong phòng bỗng chốc đông cứng lại như bị ai đó đổ đá khô vào. Sắc mặt anh ta trầm xuống, đôi mắt vốn sáng rực giờ tối sầm như bầu trời trước cơn bão. Tôi tự hỏi, chẳng lẽ mình vừa đắc tội ai đó quan trọng lắm sao? Nhưng mà thôi, tôi mất trí nhớ chứ có phải mất luôn gu thẩm mỹ đâu. Anh ta đẹp trai thì có đẹp trai thật, nhưng cái kiểu đẹp này không phải tách trà của tôi. Tôi thích kiểu ấm áp, ngọt ngào, như nam chính trong phim Hàn Quốc cơ, chứ không phải kiểu lạnh lùng, bí ẩn như anh ta đâu. Một lát sau, anh ta hắng giọng, gọi bác sĩ vào với vẻ mặt nghiêm trọng. "Kiểm tra cho cô ấy đi, tôi nghi cô ấy không bình thường." Tôi nghe mà tức muốn xì khói qua lỗ tai. "Tôi không bị bệnh nhé, anh mới là người có vấn đề thì có. Gặp ai cũng nhận là vợ, anh tưởng mình đang đóng phim tình cảm à?" Tôi bĩu môi, liếc anh ta một cái sắc lẹm. Bác sĩ kiểm tra xong, kết luận cô ấy hoàn toàn khỏe mạnh, chỉ là mất trí nhớ chọn lọc thôi, có thể do chấn thương từ vụ tai nạn. Tôi trợn tròn mắt, còn anh ta thì đứng đó, mặt mày ngơ ngác như vừa bị ai tạt nước lạnh vào người. "Không thể nào," anh ta lẩm bẩm, giọng đầy hoài nghi. Tôi cũng bắt đầu hoang mang, chẳng lẽ anh ta thật sự là chồng tôi? Nhưng nếu đúng thế thì sao tôi lại kết hôn với một người không phải gu của mình? Trong đầu tôi hiện lên hàng tá giả thuyết, anh ta ép tôi cưới, hay tôi bị bắt cóc rồi ký giấy hôn thú trong lúc bất tỉnh. Càng nghĩ càng thấy rùng mình. Chưa kịp định thần, anh ta bỗng nhìn tôi bằng ánh mắt phức tạp, rồi nói với giọng trầm trầm, "Tốt nhất là em thật sự mất trí nhớ, Tống Nhất. Nếu tôi phát hiện em giả vờ, em toi với tôi." Tôi nghe xong mà suýt nghẹn. Anh bị điên hả? Tôi lừa anh làm gì? Anh có phải vàng bạc châu báu đâu mà tôi phải tốn công sức diễn kịch. Tôi đẩy anh ta ra, tức đến mức muốn đấm cho cái bản mặt dày hơn tường thành đó một phát. Anh ta không nói gì thêm, chỉ lặng lặng rời đi, để lại tôi trong căn phòng bệnh với hàng loạt câu hỏi không lời đáp. Tôi nằm xuống giường, thở dài thườn thượt. Trời ơi, nếu anh ta là chồng mình thật thì chắc kiếp trước mình làm gì sai lắm. Chiều hôm đó, cô bạn thân Kỳ Thanh của tôi xuất hiện như một cơn lốc, nhào tới ôm tôi đến mức suýt ngạt thở. "Trời ơi, Tống Nhất, mày trâu bò thật đấy. Dám nói chuyện với Lương Chi Khâm như vậy mà vẫn còn sống nhăn răng." Cô nàng cười híp mắt, vỗ vai tôi như thể tôi vừa lập kỳ tích gì đó ghê gớm. "Lương Chi Khâm là ai?" Tôi ngơ ngác hỏi. Kỳ Thanh nhìn tôi như nhìn sinh vật lạ, rồi bật cười khanh khách. "Là chồng mày đó, con nhỏ ngốc này. Hai người kết hôn hơn 1 năm rồi, mày quên thật luôn à?" Tôi nghe mà chết lặng. Hơn 1 năm? Vậy là tôi đã sống chung với cái tên mặt dày kia hơn 365 ngày mà không nhớ gì sao? Kỳ Thanh hào hứng kể tiếp, "Ngày xưa mày điên cuồng theo đuổi anh ta luôn. Mặt dày bám lấy, còn tuyên bố không phải Lương Chi Khâm thì không cưới. Tao chưa thấy ai si tình mà lầy lội như mày đâu." Tôi vội ngắt lời, "Dừng ngay. Sao tao có thể thích anh ta được? Anh ta không phải mẫu người tao thích mà." Kỳ Thanh nhún vai, đáp gọn lỏn, "Ai mà biết. Tình yêu là thứ mù quáng nhất trên đời mà." Tôi trợn mắt, không thèm đôi co với nhỏ nữa. Đêm đó, điện thoại tôi rung lên, màn hình hiện chữ chồng. Tôi giật mình suýt làm rơi máy, tim đập thình thịch như trống làng. Mãi đến khi chuông sắp tắt, tôi mới dám bắt máy, giọng run run, "Alo. Anh uống say rồi, em đến đón anh đi." Giọng anh ta vang lên, trầm trầm nhưng đầy vẻ ra lệnh. Tôi nghe mà máu nóng dồn lên não. "Cái gì? Anh tưởng anh là bố tôi chắc. Không đi." Tôi cúp mấy cái rụp, tiện tay sửa luôn tên trong danh bạ từ chồng thành tên đầu óc có vấn đề. Xong xuôi, tôi nằm xuống giường, lẩm bẩm, "Lương Chi Khâm, chắc anh bị chiều hư rồi." Sáng hôm sau, tôi vừa mở mắt đã thấy Lương Chi Khâm đứng ngay đầu giường, mặt mày tiều tụy, mắt thâm quầng, trông như vừa trải qua một trận chiến khốc liệt. Tôi giật mình hét lên, "Anh định dọa chết tôi à?" Anh ta lùi lại một bước, giọng nhỏ nhẹ, "Em muốn xuất viện lúc nào?" "Ngày mai." Tôi đáp gọn.
tay với lấy quả táo trên bàn, cắn một miếng cho đỡ căng thẳng. Vậy mai anh đến đón em, anh ta tiếp tục. Không cần, tôi về nhà tôi gằn giọng, nhấn mạnh từng chữ. Anh ta sững người, nắm tay siết chặt, rồi lạnh lùng nói, được, em đừng hối hận. Sau đó quay lưng đóng sầm cửa rời đi. Chiều hôm đó, mẹ tôi đến thăm, vừa thấy mặt đã hỏi, sao con không về nhà với Lương Tri Khâm? Thằng bé tốt thế mà. Tôi bực mình đáp, con không thích anh ta. Mẹ tôi nghe xong thì nổi cáu, không được, con phải về với nó. Lúc trước con đòi cưới nó bằng được, giờ mất trí nhớ rồi muốn phủi tay hả? Tôi nghẹn họng, chỉ muốn hét lên, tốt ở đâu chứ? Mẹ bị anh ta lừa rồi. Mẹ tôi vừa đi khỏi, Lương Tri Khâm lại gọi đến, giọng điệu như trêu tức, sao rồi, ngày mai có về với anh không? Tôi cười khẩy, anh nhớ tôi đến thế cơ à? Anh ta im lặng một lúc, rồi cúp máy. Tôi đang đắc ý thì nhận được tin nhắn, em mơ đẹp quá à? Không chịu thua, tôi nhắn lại, sao, thẹn quá hóa giận à? Sáng hôm sau, Lương Tri Khâm xuất hiện trước cửa phòng bệnh, ăn mặc bảnh bao như đi dự tiệc, tóc vuốt ngược, bộ vest đen ôm sát người. Tôi nhìn mà thầm nghĩ, đúng là tên công tử bột, chắc chắn không phải gu của mình. Nhưng không hiểu sao, trong lòng tôi lại có chút xao xuyến khó tả. Chẳng lẽ mất trí nhớ cũng làm tôi mất luôn khả năng kiểm soát trái tim? Chương 2, anh nấu ăn nhưng tôi muốn đá anh ra. Sáng hôm sau, tôi đứng trước cửa phòng bệnh, tay xách túi đồ nhỏ, chuẩn bị tinh thần để xuất viện. Mẹ tôi đã dặn đi dặn lại, con phải về nhà với Lương Tri Khâm, thằng bé tốt lắm. Tôi chỉ biết gật đầu cho xong chuyện, trong lòng thì thầm nhủ, tốt cái gì chứ? Tốt mà suốt ngày dọa dẫm tôi à? Nhưng đúng lúc tôi đang định gọi taxi về nhà mình, Lương Tri Khâm xuất hiện như một cơn gió, bộ vest đen bóng loáng, tóc vuốt ngược, trông chẳng khác gì nam chính phim truyền hình vừa bước ra từ màn hình. Anh ta bước vào, không thèm gõ cửa, mặt mày tươi rói chào hỏi ba mẹ tôi như thể đang tham gia chương trình con rể vàng trong làng. Cháu chào bác trai, bác gái, hôm nay cháu đến đón Tống Nhất về nhà ạ. Ba mẹ tôi cười híp mắt, còn tôi thì chỉ muốn đào một cái hố chui xuống. Anh ta quay sang tôi, nở nụ cười ngọt ngào đến mức phát ngấy, bà xã, về nhà em muốn ăn gì, anh làm cho em nhé. Tôi liếc anh ta một cái, trong đầu hiện lên hình ảnh anh ta đứng bếp với tạp dề hồng phấn, tay cầm muôi gỗ, trông buồn cười đến mức suýt bật thành tiếng. Nhưng tôi vẫn cố giữ vẻ mặt lạnh lùng, đáp, tôi muốn ăn tôm chiên, thịt kho tàu, chân giò sốt. Tôi còn chưa liệt kê hết thực đơn thì anh ta nghiến răng nghiến lợi ngắt lời, được, anh làm cho em. Tôi thầm nghĩ, chắc anh ta chỉ biết nói cho sướng miệng thôi, chứ làm được gì. Vì vụ tai nạn xe, chân tôi bị thương nhẹ, chưa đi lại được bình thường. Thế là Lương Tri Khâm chẳng nói chẳng rằng, bế tôi lên như công chúa trong truyện cổ tích. Tôi giật mình, suýt hét lên, nhưng anh ta thì thản nhiên, vừa ôm tôi vừa thì thầm, ôm anh chặt vào, không thì ngã xuống đất đấy. Tôi không còn cách nào khác, đành vòng tay qua cổ anh ta, trong lòng thì nguyền rủa, tên này đúng là đồ lưu manh, nhân cơ hội sờ soạng tôi đây mà. Xuống đến xe, anh ta đặt tôi vào ghế phụ, còn không quên thắt dây an toàn cho tôi. Tôi nhìn cái dáng vẻ cẩn thận của anh ta mà tự hỏi, chẳng lẽ trước đây tôi mê anh ta thật sao? Không thể nào. Nhưng ánh mắt anh ta khi nhìn tôi lại có chút gì đó ấm áp, làm tôi thoáng bối rối. Tôi quay mặt ra cửa sổ, giả vờ ngắm cảnh để tránh ánh nhìn của anh ta. Về đến nhà, à không, nhà của Lương Tri Khâm, tôi lập tức lên kế hoạch đào thoát. Việc đầu tiên là dọn đồ từ phòng ngủ chính sang phòng khách. Còn lâu tôi mới ngủ chung với anh ta nhé. Tôi vừa kéo vali, vừa lẩm bẩm, coi như ở tạm khách sạn miễn phí vậy, vài ngày nữa tôi sẽ dọn ra ngoài. Nhưng chưa kịp yên ổn trong lãnh địa mới, đến đêm, Lương Tri Khâm đã gõ cửa phòng tôi như một vị khách không mời mà đến. Tôi bực bội mở cửa, thấy anh ta đứng đó, cau mày hỏi, em dọn sang đây làm gì? Trước giờ em toàn ngủ ở phòng ngủ chính mà. Tôi khoanh tay, đáp tỉnh bơ, tôi biết, nhưng giờ tôi không muốn ngủ ở đó nữa. Anh ta nhíu mày sâu hơn, vì sao? Tôi bĩu môi, anh lấy đâu ra nhiều vì sao thế? Tôi thích thì tôi dọn, đơn giản vậy thôi. Lương Tri Khâm nghe xong, hừ một tiếng, giọng đầy tự tin, được thôi, nhưng sau này đừng cầu xin anh cho em về phòng ngủ chính nhé. Tôi trợn mắt, anh biến đi cho tôi nhờ. Nói xong, tôi đẩy anh ta ra ngoài, đóng sầm cửa lại cái rầm. Đứng trong phòng, tôi tự nhủ, sớm muộn gì tôi cũng phải rời khỏi cái nhà này, ở chung với tên đầu óc không bình thường này thêm ngày nào là tôi giảm thọ ngày đó. Vài ngày sau, chân tôi hồi phục gần hết, tôi quyết định quay lại trường học. Tôi đang học năm 3 đại học, còn trẻ trung, xinh đẹp, tương lai rộng mở, vậy mà không hiểu sao lại chui vào nấm mồ hôn nhân với Lương Tri Khâm từ bao giờ. Nghĩ đến đây, tôi lại gọi điện cho Kỳ Thanh để tra khảo thêm thông tin. Này, cậu nói thật đi, ngày xưa mình thích Lương Tri Khâm đến mức nào mà lại cưới anh ta? Kỳ Thanh cười khúc khích qua điện thoại, ôi trời, cậu không nhớ thật à? Ngày đó cậu như bị ma nhập, suốt ngày bám theo anh ta, còn tuyên bố không phải Lương Tri Khâm thì không lấy ai. Cậu thậm chí còn dùng tiền ép anh ta cưới cậu nữa cơ. Tôi nghe mà chết đứng, suýt làm rơi điện thoại. Cái gì? Dùng tiền ép cưới? Mình điên đến vậy sao? Cậu không điên thì ai điên? Mình còn giữ ảnh cậu ôm chân anh ta khóc lóc đòi cưới đây, muốn xem không? Kỳ Thanh trêu chọc. Không cần. Tôi hét lên, mặt nóng bừng như vừa bị ném vào chảo dầu. Tôi cúp máy, tâm trạng tụt dốc không phanh.
chẳng lẽ gu của tôi ngày xưa tệ đến vậy sao? Đang thẫn thờ thì điện thoại rung lên, tin nhắn từ Lương Tri Khâm, tan học anh đến đón em. Tôi nhắn lại ngay, không cần. Anh ta không trả lời, tôi tưởng anh ta đã từ bỏ. Nhưng vừa bước ra cổng trường, tôi đã thấy anh ta tựa vào cửa xe, áo gió đen tung bay trong gió, tay cầm điếu thuốc, dáng vẻ cool ngầu như vừa bước ra từ tiểu thuyết ngôn tình. Tôi định làm lơ, nhưng anh ta gọi lớn, Tống Nhất. Cả thế giới quay lại nhìn tôi ngượng chín mặt, bước nhanh đến chỗ anh ta, gằn giọng, tôi bảo không cần đón mà. Anh cố tình đúng không? Anh ta nhíu mày, đáp tỉnh bơ, muốn đến thì đến, ai cấm được anh. Ánh nắng chiều chiếu lên người anh ta, khóe miệng cong lên một nụ cười nhếch mép, làm tim tôi lỡ nhịp một giây. Tôi quay mặt đi, mắng thầm, đồ công tử lẳng lơ, đừng hòng làm tôi rung động. Nhưng Lương Tri Khâm không phải dạng vừa. Thấy tôi không phản đối nữa, anh ta mở cửa xe, ra lệnh, lên xe, anh dẫn em đi ăn. Tôi bước lên xe, bụng đói cồn cào nên cũng chẳng buồn cãi. Anh ta đưa tôi đến một quán ăn sang trọng, gọi đúng những món tôi đã liệt kê hôm trước, tôm chiên, thịt kho tàu, chân giò sốt. Tôi nhìn bàn ăn mà thầm nghĩ, chẳng lẽ anh ta thật sự biết nấu, hay chỉ giỏi đặt hàng. Đêm đó, tôi nằm trên giường phòng khách, lăn qua lăn lại không ngủ được. Đầu óc tôi rối như tơ vò, cứ nghĩ đến Lương Tri Khâm với ánh mắt phức tạp, giọng nói trầm ấm, rồi cả dáng vẻ cool ngầu lúc đứng trước cổng trường. Tôi tự hỏi, chẳng lẽ trước đây tôi mê anh ta thật, nhưng tại sao bây giờ lại thấy anh ta đáng ghét thế này? Đang mơ màng, tôi nghe tiếng bước chân ngoài cửa. Lương Tri Khâm đẩy cửa bước vào, tay cầm ly nước, giọng nhẹ nhàng, em không ngủ được à? Uống nước đi. Tôi ngồi dậy, nhận ly nước, lẩm bẩm, anh rảnh rỗi quá nhỉ, nửa đêm còn mò sang đây. Anh ta cười nhẹ, anh lo em khát thôi mà. Tôi uống một ngụm, nhìn anh ta trong bộ đồ ngủ đen, cổ áo hở ra để lộ xương quai xanh, trông vừa quyến rũ vừa đáng nghi. Anh đi ra đi, tôi muốn ngủ. Tôi đuổi thẳng. Anh ta nhún vai, quay lưng rời đi, không quên để lại một câu, ngủ ngon, bà xã. Tôi nghe mà nổi da gà, ném gối về phía cửa, hét thầm trong lòng, ai là bà xã của anh chứ? Chương 3, nửa đêm anh vào phòng tôi. Đêm hôm đó, tôi nằm trên giường trong phòng khách, trằn trọc mãi không ngủ được. Đầu óc tôi cứ quay mòng mòng như cái trong chóng, toàn những hình ảnh về Lương Tri Khâm, lúc anh ta bế tôi xuống xe, lúc anh ta gọi tôi bà xã với cái giọng ngọt như mía lùi, rồi cả lúc anh ta đứng trước cổng trường, đẹp trai đến mức làm tôi suýt quên luôn lý do mình ghét anh ta. Tôi tự nhủ, Tống Nhất, tỉnh táo lại đi, mất trí nhớ không có nghĩa là mất luôn gu thẩm mỹ đâu mà. Đang thẫn thờ thì tôi giật mình tỉnh giấc vì một cơn ác mộng. Trong mơ, tôi thấy mình bị vây quanh bởi một đám người khóc lóc thảm thiết, như thể tôi vừa trúng số độc đắc rồi lập tức bị xe tải cán chết vậy. Tôi bật dậy, mồ hôi túa ra như tắm, tim đập thình thịch như trống làng. Đúng lúc đó, một giọng nói trầm ấm vang lên ngay bên cạnh, em sao rồi? Đỡ hơn chưa? Tôi quay đầu lại, suýt hét lên khi thấy Lương Tri Khâm ngồi cạnh giường, mắt anh ta nhìn tôi đầy lo lắng. Anh ta mặc bộ đồ ngủ đen, tóc lòa xòa trước trán, trông vừa ngoan ngoãn vừa dễ bắt nạt, khác hẳn vẻ cool ngầu ban ngày. Tôi ngơ ngác hỏi, anh làm gì ở đây? Anh ta đáp tỉnh bơ, nửa đêm anh đi uống nước, nghe em hét ầm lên trong phòng, tưởng em bị ma nhập hay gì đó, nên chạy vào xem. Tôi trợn mắt, anh mới bị ma nhập ấy. Tôi hét có tí thôi mà. Anh ta không cãi lại, chỉ đứng dậy, nhẹ nhàng nói, anh đi rót nước cho em nhé. Tôi còn chưa kịp phản ứng thì phát hiện tay mình đang nắm chặt tay anh ta từ bao giờ. Tôi vội buông ra, mặt nóng bừng như vừa bị nhúng vào nồi lẩu. Lương Tri Khâm rót nước xong, đưa tôi ly nước ấm, giọng dịu dàng, uống từ từ thôi, đừng để sặc. Tôi cầm ly nước, uống từng ngụm nhỏ, cổ họng khô khốc dần dịu lại. Ánh sáng mờ ảo từ rèm cửa chiếu vào, làm nổi bật dáng vẻ của anh ta, cổ áo hơi hở, xương quai xanh lấp ló, trông vừa quyến rũ vừa đáng nghi. Trong đầu tôi bất giác bật ra một suy nghĩ, dáng vẻ này của anh ta cũng không tệ đâu nhỉ. Không kiềm được, tôi buột miệng, tôi thích dáng vẻ này của anh. Lương Tri Khâm nghe xong, sững sờ như vừa bị sét đánh trúng, nhìn tôi bằng ánh mắt không tin nổi. Một lúc sau, anh ta đặt tay lên ngực, nói, em là đồ lưu manh. Tôi bật cười, lưu cái gì mà manh? Anh nửa đêm mò vào phòng tôi mới là lưu manh chính hiệu đấy. Anh ta hắng giọng, phản bác, nói cho đúng vào, anh nghe em hét ầm lên, sợ em gặp chuyện gì nên mới vào. Dạ anh sợ muốn chết, em phải bồi thường đi. Tôi trợn mắt, bồi thường cái gì? Tôi muốn đi ngủ đây. Nói xong, tôi nằm xuống, kéo chăn trùm kín đầu, giả vờ không nghe thấy anh ta nói gì nữa. Lương Tri Khâm đứng đó vài giây, hừ lạnh một tiếng rồi quay lưng rời đi. Tôi nghe tiếng cửa đóng, thầm nghĩ, tên này đúng là rảnh rỗi sinh nông nỗi. Sáng hôm sau, tôi ngủ một giấc ngon lành đến tận giữa trưa mới dậy. Vừa bước ra phòng khách, tôi đã thấy Lương Tri Khâm ngồi trên sofa, máy tính đặt trên đùi, tay gõ phím lạch cạch như đang xử lý việc gì đó rất quan trọng. Nghe tiếng bước chân, anh ta ngẩng đầu nhìn tôi, bữa sáng anh chuẩn bị rồi, em ăn đi. Tôi gật đầu, bụng đói cồn cào nên cũng chẳng khách sáo. Nhưng vừa ngồi xuống bàn ăn, tôi ngạc nhiên khi thấy anh ta cũng đi theo, ngồi đối diện tôi. Anh làm gì thế? Tôi hỏi, mắt liếc nghi ngờ. Anh ta nhìn đi chỗ khác, giọng mất tự nhiên, bữa sáng anh làm,
anh muốn ăn lúc nào thì ăn, ai cấm được. Tôi lườm anh ta một cái, nhưng không nói gì thêm, cúi đầu ăn bánh bao nóng hổi anh ta chuẩn bị. Vô tình nhìn thấy mu bàn tay trái của anh ta có vài vết xước đỏ, tôi chợt nhớ ra, chẳng lẽ đêm qua mình nắm tay anh ta mạnh đến vậy sao? Tôi ngập ngừng hỏi, tay anh có sao không? Lương Chi Khâm nhìn qua tay mình, rồi mỉm cười nhìn tôi, sao thế? Sót anh à? Tôi định phản bác theo bản năng, nhưng cuối cùng chỉ im lặng, cúi đầu ăn tiếp. Anh ta bỗng kích động, mắt sáng rực, có phải em nhớ lại gì rồi không? Tôi ngước lên, hỏi ngược, anh hy vọng tôi nhớ lại sao? Anh ta không trả lời, bầu không khí bỗng chốc nặng nề. Tôi đứng dậy rời đi, để lại Lương Chi Khâm ngồi đó, dáng vẻ cô đơn như chú cún bị bỏ rơi. Gió từ cửa sổ thổi vào, làm vạt áo anh ta bay nhẹ, trông vừa đáng thương vừa hơi đáng yêu. Tôi quay lưng, thầm nghĩ, Tống Nhất, đừng mềm lòng. Anh ta là chồng trên danh nghĩa thôi, không phải thật đâu mà. Mấy ngày sau, Kỳ Thanh rủ tôi đi chơi tối, lý do là sống không dũng cảm thì uổng phí thanh xuân. Hôm nay, cô nàng còn hào hứng tuyên bố, mình dẫn cậu đến chỗ siêu vui, toàn trai đẹp thôi. Nghe đến trai đẹp, tôi lập tức bỏ 2 tiếng đồng hồ để trang điểm, chọn quần áo, quyết tâm phải thật lộng lẫy để rửa mắt sau chuỗi ngày toàn nhìn Lương Chi Khâm. Xong xuôi, tôi bước xuống lầu, định thân không biết mà lướt qua Lương Chi Khâm đang ngồi trên sofa. Nhưng anh ta ngẩng đầu, nhìn tôi từ đầu đến chân, muộn thế này em còn đi đâu? Tôi nhếch môi, đáp, anh đoán xem. Anh ta nhíu mày, đi với ai? Tôi ghét nhất là bị người khác hỏi han như kiểu kiểm soát, nên hừ lạnh một tiếng, đẩy cửa bước ra ngoài. Bắt taxi đến chỗ Kỳ Thanh hẹn, tôi mới phát hiện đó là một quán bar. Vừa bước vào, mùi rượu nồng nặc xộc lên mũi, tiếng nhạc đinh tai nhức óc làm tôi muốn quay đầu bỏ chạy. Kỳ Thanh vẫy tay từ xa, tôi miễn cưỡng bước tới ngồi cạnh cô nàng. Nhìn đám người nhảy nhót trên sân khấu, tôi thầm nghĩ, đây mà là chỗ vui sao nổi. Toàn người hét hò như lên đồng. Đi vệ sinh một lát, tôi mở điện thoại, thấy Lương Chi Khâm gọi nhỡ 2 cuộc. Tôi nhếch môi, cố ý đợi thêm một lúc, quả nhiên anh ta gọi lần thứ 3. Alo, có chuyện gì? Tôi hỏi, giọng tỉnh bơ. Em đang ở đâu? Anh đến đón em nhé, anh ta thăm dò. Không cần. Tôi cúp mấy cái giục, thầm đắc ý, muốn quản tôi à? Không có cửa đâu. Nhưng vừa bước ra khỏi nhà vệ sinh, tôi va phải một tên say khướt. Hắn ta đứng chắn trước mặt, cười nham nhở, mỹ nữ, đi một mình à? Có muốn vui vẻ với anh không? Tôi nhíu mày, đáp lạnh lùng, không cần, tránh ra. Tên đó nghe xong thì nổi cáu, lao tới túm tay tôi, cho mày mặt mũi mà không biết điều. Tôi giật mình, định vùng ra thì hắn ta lôi từ túi áo một bình xịt, phun thẳng về phía tôi. Cả người tôi mềm nhũn, đầu óc quay cuồng, chỉ kịp nghĩ, xong đời, lần này toi thật rồi. Chương 4, anh cứu tôi như siêu anh hùng. Mọi chuyện diễn ra nhanh như một cơn gió lốc. Tên say khướt trong quán bar phun bình xịt vào mặt tôi, làm cả người tôi mềm nhũn như bún thiêu, đầu óc quay mòng mòng như vừa bị nhét vào máy giặt. Tôi cố vùng vẫy, nhưng sức lực chẳng còn, chỉ kịp nghĩ, xong rồi, lần này chắc tôi bị bán sang biên giới làm nô lệ mất. Tên đó cười nham nhở, ném cái áo khoác đen lên đầu tôi, rồi vác tôi lên vai như vác bao gạo. Tôi hoảng loạn, trong lòng gào thét, trời ơi, cứu tôi với. Tôi còn trẻ, tôi chưa muốn chết. Nhưng miệng tôi không thốt ra được lời nào, chỉ nghe tiếng bước chân nặng nề của tên đó vang lên đều đều. Đúng lúc tôi tưởng đời mình đã đi đến hồi kết, một tiếng ầm vang lên, tôi ngã nhào xuống đất, cái áo khoác tụt ra. Qua màn sương mù trong mắt, tôi mơ hồ thấy một bóng dáng quen thuộc lao tới, Lương Chi Khâm. Anh ta xuất hiện như siêu anh hùng trong phim Marvel, áo gió đen bay phấp phới, ánh mắt sắc lạnh như muốn ăn tươi nuốt sống tên bắt cóc. Anh ta ôm tôi vào lòng, giọng gấp gáp, em sao rồi? Tôi muốn trả lời, nhưng cổ họng như bị ai bóp nghẹt, chỉ phát ra vài tiếng ú ớ. Lương Chi Khâm nổi điên, quay sang tên kia, đạp một phát thật mạnh, nói, cô ấy bị sao? Tên đó nằm bẹp dưới đất, run rẩy đáp, không sao đâu, chỉ hít phải chút thuốc mê thôi. Lương Chi Khâm nghe xong, môi mím chặt thành đường thẳng, đạp thêm một phát nữa cho hả giận. Sau đó, anh ta bế tôi lên, rời khỏi quán bar trong ánh mắt hoảng loạn của đám đông xung quanh. Tôi nằm trong lòng anh ta, nước mắt tự nhiên tuôn ra, không phải vì sợ, mà vì cảm giác vừa thoát chết trong gang tấc. Đừng khóc. Lương Chi Khâm cẩn thận đưa tay lau nước mắt cho tôi, giọng dịu dàng như dỗ trẻ con. Tôi nắm chặt góc áo anh ta, thầm nghĩ, có lẽ anh ta cũng không đáng ghét như mình tưởng. Nhưng rồi tôi tự véo mình một cái, Tống Nhất, tỉnh lại đi. Đừng để cái vẻ siêu anh hùng này làm em mủi lòng. Vài ngày sau, tôi dần hồi phục, nhưng Lương Chi Khâm lại bận rộn hơn hẳn. Anh ta về nhà muộn liên tục, có hôm còn không thấy bóng dáng đâu. Tôi nằm trên sofa phòng khách, vừa xem phim vừa thầm nhủ, chắc anh ta đi giải cứu thêm ai đó nữa rồi, siêu anh hùng mà. Nhưng không hiểu sao, tôi lại thấy hơi khó chịu khi không thấy anh ta lảng vảng quanh mình như mọi ngày. Tối hôm đó, tôi quyết định chờ anh ta về, vừa xem phim vừa ăn bim bim để giết thời gian. Đến 10 giờ đêm, cửa chính bật mở, Lương Chi Khâm bước vào, áo khoác vắt trên tay, dáng vẻ mệt mỏi nhưng vẫn đẹp trai đến mức làm tôi suýt nghẹn bim bim. Anh ta nhìn thấy tôi nằm dài trên sofa, mắt sáng lên, em đang chờ anh à? Tôi liếc anh ta, đáp cứng, không có, tôi xem phim thôi.
Anh ta không tin, khóe miệng cong lên thành nụ cười gian xảo, thật không? Vậy tối mai có bữa tiệc, em đi cùng anh nhé. Tôi suy nghĩ một lúc, rồi gật đầu, cũng được. Trong lòng thì thầm nghĩ, đi xem anh ta làm trò gì thôi, chứ tôi không có hứng thú với anh ta đâu. Chiều hôm sau, Lương Tri Khâm đến trường đón tôi đúng giờ, ăn mặc bảnh bao như đi dự lễ trao giải Oscar. Bộ vest đen ôm sát người, khí chất lạnh lùng toát ra ngùn ngụt, làm tôi suýt quên mất mình từng gọi anh ta là tên đầu óc có vấn đề. Anh ta mở cửa xe, nắm tay tôi kéo xuống, còn không quên nói, chúng ta là vợ chồng hợp pháp đấy. Tôi trợn mắt, ai công nhận? Anh ta nhíu mày, nhẫn cưới của em đâu? Tôi ngẩn ra, nhớ lại, tôi tỉnh dậy đã chẳng thấy nhẫn đâu rồi. Anh ta rũ mắt, không nói gì, nhưng tôi để ý ngón tay anh ta vẫn đeo nhẫn cưới sáng bóng. Tôi thầm nghĩ, chẳng lẽ anh ta si tình thật? Không thể nào. Đến bữa tiệc, tôi nhanh chóng tìm một góc khuất để ngồi, vừa ăn bánh ngọt vừa nhấm nháp rượu vang, chiến lược quen thuộc của tôi để tránh giao tiếp với đám người giả tạo. Lương Tri Khâm thấy vậy, dẫn tôi đến góc đó, dặn, em ngồi đây đợi anh, lát anh quay lại. Tôi gật đầu, trong lòng mừng thầm, đi nhanh đi, để tôi còn ăn cho no. Nhưng vừa ăn xong cái bánh thứ ba, một người phụ nữ lạ mặt bước đến, đứng trước mặt tôi với vẻ kiêu kỳ. Cô ta mặc váy đỏ rực, tóc uốn lọn cầu kỳ, nhìn tôi cười nhếch mép, nghe nói cô mất trí nhớ, vậy có nhớ tôi là ai không? Tôi nhìn cô ta 2 giây, đáp tỉnh bơ, không nhớ, nhưng chắc không phải người quan trọng gì đâu. Cô ta nghiến răng, mặt đỏ lên vì tức, rồi nở nụ cười đắc ý, cô thật đáng thương. Tôi và Lương Tri Khâm lớn lên cùng nhau, tôi biết anh ấy ghét nhất là bị ép buộc. Nhìn cô là biết, anh ấy hận cô đến tận xương tủy. Tôi nghe mà tim nhói lên một chút, nhưng ngoài mặt vẫn bình tĩnh, cười khẩy, hận tôi thì sao? Dù gì tôi cũng là vợ anh ta, cả đời này anh ta phải ở bên tôi. Cô nói vậy là ghen tị với tôi à? Cô ta nghẹn lời, định phản bác thì tôi tiếp tục, dù anh ta không thích tôi, anh ta cũng chẳng thích cô đâu. Có cần tôi gọi anh ta đến đây, nói cho anh ta biết cô đang mơ mộng gì không? Mặt cô ta tái mét, môi run run, chưa kịp nói gì thì tôi đứng dậy, bước qua cô ta, gọi lớn, Lương Tri Khâm. Anh ta nghe tiếng, quay lại, ánh mắt lạnh lùng lướt qua người phụ nữ kia. Cô ta cứng người, định giải thích gì đó, nhưng Lương Tri Khâm chẳng thèm để ý, ôm vai tôi kéo ra ngoài. Đến xe, anh ta không vội lái đi, nhưng đầu nhìn tôi, em vừa nói gì với cô ta thế? Tôi quay mặt ra cửa sổ, đáp lạnh lùng, không có gì, đi về thôi. Bầu không khí trong xe im lặng suốt quãng đường. Tôi nhìn ánh đèn đường lấp lóe, chợt nhớ đến câu nói của cô ta, anh ấy hận cô đến tận xương tủy. Trong lòng tôi bỗng dâng lên một cảm giác khó tả. Lương Tri Khâm hận tôi thật sao? Nhưng nếu hận, sao anh ta lại lao vào quán bar cứu tôi? Tôi lắc đầu, tự nhủ, Tống Nhất, đừng nghĩ nhiều, anh ta chỉ đang diễn thôi. Chương 5, em trai mưa và chồng tôi đối đầu. Sau vụ bữa tiệc, tôi cứ nghĩ Lương Tri Khâm sẽ nhân cơ hội ghi điểm với tôi bằng cách giả vờ dịu dàng hay gì đó, nhưng không, anh ta lại bận rộn tối mắt tối mũi, về nhà muộn liên tục. Tôi nằm dài trên sofa, vừa nhấm nháp bim bim vừa lẩm bẩm, chắc anh ta đi làm siêu anh hùng cứu người khác rồi, để tôi ở nhà một mình buồn muốn chết. Nhưng rồi tôi tự véo mình, Tống Nhất, tỉnh lại đi. Anh ta biến mất càng tốt, đỡ phải nhìn cái bản mặt đáng ghét đó. Sáng hôm sau, tôi đang mơ màng ngủ thì điện thoại réo ầm lên. Giọng mẹ tôi vang lên như loa phát thanh, Tống Nhất, con quên chuyện mẹ dặn rồi đúng không? Con trai mẹ nuôi hôm nay đến thành phố này, con phải ra sân bay đón thằng bé. Tôi giật mình tỉnh ngủ, vội nhìn đồng hồ. May quá, còn 2 tiếng nữa máy bay mới hạ cánh. Con nhớ mà, giờ con đi ngay đây. Tôi cúp máy, đội mũ vào, lao ra cửa như một cơn lốc. Con trai mẹ nuôi tôi là Thẩm Thi Châu, năm nay vừa tròn 18 tuổi, mới thi đỗ đại học cùng trường với tôi. Mẹ tôi dặn đi dặn lại, thằng bé lần đầu xa nhà, con phải chăm sóc nó cho tốt. Tôi gật đầu cho xong, trong lòng thì thầm nghĩ, 18 tuổi rồi mà còn như trẻ con sao nổi. Chắc là một thằng nhóc nghịch ngợm phá làng phá xóm đây. Nhưng khi đến sân bay, tôi ngẩn người khi nhìn thấy Thẩm Thi Châu. Thằng bé cao ráo, đẹp trai hơn ngày xưa cả trăm lần, tóc đen xõa trước trán, mặc áo thun trắng với quần jean đen, trông như idol vừa bước ra từ poster. Chị, thằng bé nhìn thấy tôi, mắt sáng rực, lao tới ôm chầm lấy tôi như chú cún gặp lại chủ sau bao ngày xa cách. Em nhớ chị quá. Tôi cười toe toé, vỗ vai nó, thôi nào, lớn rồi mà còn nhõng nhẽo thế à? Nhưng trong lòng thì thầm khen, thằng nhóc này lớn lên không tệ, đúng chuẩn soái ca tương lai. Tôi hỏi tiếp, tối nay muốn ăn gì? Chị nấu cho em. Thẩm Thi Châu cười tươi, cái gì cũng được, chị nấu là em thích hết. Tôi bật cười, miệng ngọt thế, lớn lên chắc lừa được khối cô gái. Về đến nhà, tôi nhắn tin cho Lương Tri Khâm, hôm nay tôi dẫn người về nhà, em trai tôi đấy. Anh ta trả lời ngay, anh biết rồi, mẹ nói với anh rồi. Tôi nhíu mày, không thèm nhắn lại, thầm nghĩ, biết rồi thì tốt, đừng có mà ghen tuông vớ vẩn. Tôi định để Thẩm Thi Châu ở phòng cuối tầng 2 vì view đẹp, nhưng thằng bé lắc đầu, chị, em ở phòng gần chị được không? Sao thế em sợ? Tôi ngẫm nghĩ, thấy cũng đúng, dù sao nó mới 18 tuổi, lần đầu xa nhà chắc còn bỡ ngỡ, nên đồng ý ngay. Tối đó, tôi vào bếp nấu cơm, Thẩm Thi Châu lon ton chạy theo phụ giúp. Chị,
Mùi thơm quá, chắc chắn ngon lắm. Nó khen, mắt sáng long lanh. Tôi nghiêng đầu cười, thật không? Vậy tối nay em phải ăn hết đấy. Thằng bé gật đầu lia lịa, chắc chắn rồi, từ nhỏ đến giờ em có lừa chị bao giờ đâu. Tôi đang định đáp thì nghe tiếng ho khan sau lưng. Quay lại, tôi thấy Lương Tri Khâm đứng đó, ánh mắt sắc lạnh như vừa bắt quả tang tôi làm chuyện gì mờ ám. Thẩm Thi Châu nhìn anh ta, nghiêng đầu hỏi tôi, chị, đây là anh rể à? Tôi gật đầu, không nói gì thêm. Thằng bé cười tươi, vươn tay ra, em là Thẩm Thi Châu, em trai chị Tống Nhất. Sau này nhờ anh chỉ giáo nhiều ạ. Nhưng tôi để ý trong mắt nó lóe lên một tia gì đó. Không thân thiện lắm. Lương Tri Khâm khẽ nhíu mày, bắt tay lại, ánh mắt như muốn nói, thằng nhóc này không đơn giản đâu. Bữa tối hôm đó, tôi ít khi nấu cơm nên chỉ làm vài món đơn giản, nhưng Thẩm Thi Châu khen lấy khen để, chị, đồ chị nấu ngon quá. Em vẫn nhớ lần đầu chị nấu cho em, thời gian trôi nhanh thật. Tôi cười híp mắt, hồi đó chị còn bị bỏng tay cơ, em nhớ không? Thằng bé gật đầu, kéo tay tôi xem, tay chị sao rồi, còn sẹo không? Không sao, lành lâu rồi. Tôi rút tay lại, vô tình chạm phải ánh mắt của Lương Tri Khâm. Anh ta ngồi đối diện, tay cầm đũa nhưng không ăn, chỉ nhìn tôi chằm chằm như một con sói ẩn mình trong bóng tối. Anh ta thản nhiên lên tiếng, tình cảm của hai người tốt thật nhỉ. Tôi chưa kịp đáp, Thẩm Thi Châu đã nhanh nhảu, đương nhiên ạ, em và chị Tống Nhất lớn lên cùng nhau mà. Lương Tri Khâm không nói gì thêm, chỉ liếc Thẩm Thi Châu một cái rồi cúi đầu ăn tiếp. Đêm đó, trời đổ mưa lớn, tiếng mưa tí tách như bản nhạc buồn. Thẩm Thi Châu ngồi cạnh tôi trên sofa, mặt mày lo lắng, chị, tối nay có sấm không? Tôi ngạc nhiên, 18 tuổi rồi mà em còn sợ sấm à? Thằng bé gật đầu, nép vào người tôi như chú mèo con tìm chỗ trú, em sợ thật mà. Tôi vỗ lưng nó, không sao, chắc không có đâu. Đúng lúc đó, Lương Tri Khâm từ phòng sách bước xuống, nhìn thấy cảnh này thì khựng lại. Anh ta tiến tới, giọng lạnh lùng, em cũng lớn rồi, đừng ôm vợ anh như thế. Thẩm Thi Châu nghe xong, mắt đỏ hoe, buông tay tôi ra, em xin lỗi, em không cố ý. Tôi nhíu mày, quay sang Lương Tri Khâm, anh bị sao thế? Nó là em trai tôi mà. Anh ta không đáp, chỉ liếc tôi một cái rồi quay lưng đi thẳng lên lầu. Tôi nhìn theo, thầm nghĩ, tên này đúng là ghen bóng ghen gió. Chẳng lẽ anh ta tưởng tôi với Thẩm Thi Châu có gì mờ ám sao? Đầu óc anh ta để đâu vậy trời? Nhưng trong lòng tôi lại có chút buồn cười. Lương Tri Khâm mà cũng biết ghen à? Thật không ngờ nổi. Chương 6, kẹp giữa hai người đàn ông. Sau vụ ghen bóng ghen gió của Lương Tri Khâm, tôi cứ nghĩ mọi chuyện sẽ lắng xuống, nhưng không, cái nhà này bỗng dưng biến thành chiến trường ngầm mà tôi là trung tâm của mọi rắc rối. Thẩm Thi Châu, cậu em trai đáng yêu của tôi, cứ bám lấy tôi như sam, còn Lương Tri Khâm thì suốt ngày liếc xéo thằng bé với ánh mắt sắc như dao. Tôi đứng giữa làn ranh, chỉ muốn hét lên, trời ơi, hai người làm ơn để tôi yên đi mà. Sáng hôm sau, tôi quyết định làm một bữa sáng hoành tráng để xoa dịu tình hình. Tôi lôi hết nguyên liệu trong tủ lạnh ra, định làm bánh mì kẹp trứng với thịt xông khói, món tủ của tôi hồi còn đi học. Thẩm Thi Châu lon ton chạy xuống bếp, cười tươi, chị, em phụ chị nhé. Lâu lắm rồi em không được ăn đồ chị nấu. Tôi gật đầu, được thôi, em đứng đây thái hành đi, nhưng đừng khóc đấy. Thằng bé cầm dao, thái hành mà mắt cứ cay xè, vừa lau nước mắt vừa khen, chị đúng là thiên tài ẩm thực. Anh rể có phúc thật đấy. Tôi nghe mà suýt sặc, liếc nó một cái, đừng nhắc đến anh ta, chị đang muốn quên cái tên đó đi một lúc. Nhưng đúng lúc đó, Lương Tri Khâm từ trên lầu bước xuống, áo sơ mi trắng phẳng phiu, tóc vuốt keo bóng loáng, trông như vừa đi casting làm nam chính phim ngôn tình. Anh ta nhìn tôi và Thẩm Thi Châu trong bếp, ánh mắt thoáng qua một tia khó chịu. Sáng sớm mà hai người đã díu dít thế này à? Giọng anh ta trầm trầm, nghe như đang cố kìm nén gì đó. Tôi bĩu môi, thì sao? Tôi nấu ăn cho em trai tôi, anh có ý kiến gì không? Thẩm Thi Châu chen vào, cười ngây thơ, anh rể, anh ăn cùng bọn em nhé. Chị nấu ngon lắm. Lương Tri Khâm hừ nhẹ, ngồi xuống bàn ăn, tay chống cằm nhìn tôi, anh không từ chối đâu, nhưng em trai em cứ bám lấy em thế này, anh thấy hơi trướng mắt. Tôi trợn mắt, anh bị sao thế? Nó là em trai tôi, không phải tình địch của anh. Thẩm Thi Châu gật đầu phụ họa, đúng đấy ạ, em chỉ muốn gần chị thôi, anh đừng hiểu lầm. Nhưng tôi để ý, nụ cười của Thẩm Thi Châu có gì đó không thật lòng lắm. Lương Tri Khâm thì liếc thằng bé một cái, ánh mắt như muốn nói, nhóc con, đừng tưởng anh không biết cậu đang nghĩ gì. Tôi đứng giữa, chỉ muốn ném cái chảo lên trời rồi bỏ chạy khỏi cái nhà này. Bữa sáng diễn ra trong không khí căng như dây đàn. Tôi cắn miếng bánh mì, cố làm lơ ánh mắt đấu đá giữa hai người đàn ông trước mặt. Thẩm Thi Châu thì liên tục khen, chị, bánh mì ngon quá, hồi nhỏ chị cũng làm cho em thế này đúng không? Tôi gật đầu, hồi đó em còn đòi ăn thêm 2 cái nữa cơ. Lương Tri Khâm nghe xong, hắng giọng, hồi đó anh chưa xuất hiện nên em mới được độc chiếm cô ấy nhỉ. Tôi suýt phun miếng bánh ra, quay sang lườm anh ta, anh nói gì thế? Đừng có tự biên tự diễn. Thẩm Thi Châu cười khì, anh rể hài hước thật, nhưng em với chị là tình thân, anh đừng lo. Lương Tri Khâm nhếch môi, đáp, anh không lo, chỉ là thấy em trai em hơi nhiệt tình quá thôi. Tôi thở dài, thầm nghĩ, hai người này đúng là khắc tinh của nhau.
Tôi chỉ muốn ăn sáng yên ổn, sao khó thế này. Cuối cùng, tôi đứng dậy, tuyên bố, tôi no rồi, hai người tự xử lý đi. Rồi quay lưng lên phòng, để lại Lương Tri Khâm và Thẩm Thi Châu nhìn nhau như hai con mèo đang tranh miếng cá. Chiều hôm đó, tôi quyết định ra ngoài cho khuây khỏa, tiện thể tránh cái không khí ngột ngạt trong nhà. Kỳ Thanh gọi điện rủ tôi đi uống trà sữa, tôi đồng ý ngay tắp lự. Ngồi trong quán, tôi kể hết mọi chuyện cho cô nàng nghe, từ vụ Lương Tri Khâm ghen tuông đến Thẩm Thi Châu bám dính. Kỳ Thanh nghe xong, cười như ngả, trời ơi, cậu đúng là nữ chính ngôn tình chính gốc. Hai anh chàng đẹp trai tranh nhau vì cậu, sướng thế còn gì. Sướng cái gì mà sướng. Tôi bĩu môi, hút một ngụm trà sữa. Lương Tri Khâm thì suốt ngày làm mặt lạnh, còn Thẩm Thi Châu thì cứ như cún con đòi chị chăm. Tôi mệt muốn chết. Kỳ Thanh nháy mắt, nhưng mà cậu không thấy à? Lương Tri Khâm ghen là vì anh ta để ý cậu thật đấy. Còn Thẩm Thi Châu, mình nghi thằng bé không đơn thuần là tình chị em đâu. Tôi ngẩn người, nhớ lại ánh mắt của Thẩm Thi Châu sáng nay. Có thật là thằng bé chỉ coi tôi như chị không? Nhưng rồi tôi lắc đầu, không thể nào. Nó mới 18 tuổi, còn nhỏ mà. Kỳ Thanh cười khẩy, nhỏ gì nữa, 18 tuổi là đủ tuổi yêu rồi đấy. Coi chừng cậu bị thằng nhóc đó thả thính mà không biết. Tôi nghe mà nổi da gà, vội đổi chủ đề, thôi, đừng nói nữa, mình chỉ muốn sống yên ổn thôi. Nhưng trong lòng tôi bắt đầu luẩn quẩn một câu hỏi, chẳng lẽ cả hai người họ đều có ý với tôi thật? Không, không thể nào. Tôi mất trí nhớ chứ đâu phải thành nữ chính phim tình cảm. Tối về nhà, tôi thấy Lương Tri Khâm ngồi trên sofa, tay cầm cốc cà phê, dáng vẻ trầm tư. Thẩm Thi Châu thì đang ở phòng mình, chắc là làm bài tập hay gì đó. Tôi định lặng lẽ lên lầu, nhưng Lương Tri Khâm gọi giật lại, Tống Nhất, em đi đâu cả chiều thế? Tôi quay lại, đáp tỉnh bơ, đi uống trà sữa với Kỳ Thanh, có vấn đề gì không? Anh ta nhíu mày, không có, chỉ là anh thấy em ra ngoài hơi nhiều dạo này. Tôi bĩu môi, tôi ở nhà thì anh với Thẩm Thi Châu đấu đá nhau, ra ngoài cho đỡ mệt. Lương Tri Khâm nghe xong, đặt cốc cà phê xuống, đứng dậy bước đến gần tôi, anh không đấu đá với thằng nhóc đó, chỉ là anh không thích nó bám lấy em quá thôi. Tôi trợn mắt, anh lại ghen à? Tôi nói bao nhiêu lần rồi, nó là em trai tôi. Anh ta nhìn tôi, giọng trầm xuống, anh biết, nhưng anh không yên tâm. Em mất trí nhớ, lỡ đâu thằng nhóc đó lợi dụng thì sao? Tôi nghe mà suýt bật cười, lợi dụng cái gì? Anh tưởng tôi là công chúa trong chuyện cổ tích à? Lương Tri Khâm không đáp, chỉ nhìn tôi bằng ánh mắt phức tạp, rồi quay lưng đi lên lầu. Tôi đứng đó, thầm nghĩ, tên này đúng là đa nghi quá mức. Nhưng mà, sao tôi lại thấy anh ta lo cho tôi cũng hơi đáng yêu nhỉ? Tôi lắc đầu, tự véo mình một cái, Tống Nhất, tỉnh lại đi, đừng để anh ta làm em lung lay. Chương 7, tôi thành nữ phụ độc ác nhưng được anh cứu vãn. Mọi chuyện đang yên đang lành thì bỗng dưng tôi trở thành ngôi sao bất đắc dĩ ở trường. Không phải vì tôi trúng giải hoa khôi hay gì đâu, mà vì một bài viết ẩn danh trên diễn đàn trường, bôi nhọ tôi thành nữ phụ độc ác trong tiểu thuyết ngôn tình rẻ tiền. Bài viết đó cáo buộc tôi chia rẽ tình cảm người khác, ỷ nhà có tiền ép người ta cưới mình, còn đính kèm cả ảnh cưới của tôi với Lương Tri Khâm để tăng tính thuyết phục. Tôi cầm điện thoại, tay run run mở bài viết ra xem. Trong ảnh, tôi cười tươi như hoa, còn Lương Tri Khâm đứng bên cạnh, mặt lạnh như tảng băng, trông như đang bị ép buộc đến mức muốn bỏ chạy. Bình luận bên dưới thì khỏi nói, toàn những lời cay nghiệt, nhìn mặt là biết loại con gái đê tiện rồi. Hay ghê tởm thật, ép cưới mà còn cười tươi thế kia. Tôi đọc mà tim đau nhói, không phải vì bị chửi, mà vì ánh mắt của Lương Tri Khâm trong ảnh. Chẳng lẽ anh ta thật sự ghét tôi đến vậy? Tôi ngã vật xuống giường, đầu óc trống rỗng. Nhưng rồi, như có phép màu, ký ức của tôi bỗng ùa về như nước lũ. Tôi nhớ lần đầu gặp Lương Tri Khâm ở sân bóng rổ, khi Kỳ Thanh kéo tôi đi ngắm trai đẹp. Anh ta chạy tới nhặt bóng, tóc bay trong gió, dáng vẻ thanh xuân rực rỡ làm tim tôi đập thình thịch. Tôi còn mơ về anh ta cả đêm hôm đó. Ngày hôm sau, tôi điều tra hết thông tin về anh ta, lớn hơn tôi 3 tuổi, làm việc ở công ty riêng, độc thân, thích bóng rổ, nhưng có một cô thanh mai trúc mã. Tôi mê anh ta như điếu đổ, đến mức khi công ty anh ta gặp khó khăn, tôi năn nỉ ba mẹ đầu tư, với điều kiện anh ta phải cưới tôi. Tôi vui như chảy hội, còn Lương Tri Khâm thì rõ ràng không hào hứng chút nào. Một năm sau, tôi nhận ra tình yêu này quá mệt mỏi, nên quyết định buông tay. Nhưng rồi vụ tai nạn xảy ra, và tôi quên hết mọi thứ, cho đến bây giờ. Tôi nằm trên giường, nước mắt lăn dài, nhưng lại cảm thấy nhẹ nhõm. Có nhân ắt có quả, mình tự làm tự chịu thôi. Tôi tự nhủ, rồi đứng dậy đi học như không có gì xảy ra, mặc kệ ánh mắt dò xét của mọi người. Đến trường, tôi cố giữ vẻ bình thản, nhưng Thẩm Thi Châu nhắn tin hẹn đi ăn trưa. Tôi từ chối ngay, chị không muốn em bị liên lụy đâu. Nhưng thằng bé cứng đầu, đứng đợi tôi trước cửa lớp, cười tươi, chị ơi. Tôi định làm lơ, nhưng nó chạy tới kéo tay tôi, chị sao vậy? Sao tránh em? Tôi ngập ngừng, em chưa thấy bài viết trên diễn đàn à? Thẩm Thi Châu lắc đầu, mắt sáng rực, chị, với em, chị luôn là người tuyệt nhất. Tôi mỉm cười, vỗ vai nó, cảm ơn em, nhưng chị không đi ăn với em đâu. Chỉ cần thời gian một mình. Thằng bé gật đầu, dù trông hơi buồn. Tôi quay lưng đi, thầm nghĩ, thằng nhóc này đúng là đáng yêu, nhưng giờ chị không có tâm trạng.
Mọi người nhanh chóng quên chuyện bôi nhọ tôi, vì hôm sau trường có doanh nhân đến diễn thuyết. Và người đó không ai khác chính là Lương Tri Khâm. Anh ta đứng trên sân khấu, vest đen ôm sát người, dáng vẻ vừa anh tuấn vừa lạnh lùng, làm đám sinh viên hét ầm lên, đẹp trai quá. Nhưng rồi ai đó nhận ra, đây chẳng phải người trong ảnh cưới sao. Ánh mắt mọi người đổ dồn về tôi, đủ kiểu từ tò mò đến hóng drama. Tôi ngồi yên, nhìn Lương Tri Khâm không chớp mắt, tự hỏi, anh ta đến đây làm gì? Trả thù tôi hay định làm tôi xấu hổ thêm? Nhưng anh ta bắt đầu nói, giọng trầm ấm vang khắp hội trường, tôi có được ngày hôm nay là nhờ bà xã của mình. Nếu không có cô ấy, tôi không đứng đây được. Tôi biết mọi người tò mò, nhưng tôi chỉ muốn nói, tôi yêu cô ấy. Khi mất đi rồi, người ta mới biết trân trọng. Vậy nên, hãy quý những gì đang có. Anh ta nhìn thẳng vào tôi, ánh mắt sâu thẳm làm tôi rũ mắt xuống, không dám đối diện. Đám đông xung quanh hét lên phấn khích, ánh mắt hâm mộ thay thế cho sự soi mói ban đầu. Tôi thầm nghĩ, anh ta diễn hay thật, đáng lẽ nên đi làm diễn viên chứ không phải doanh nhân. Sau bài phát biểu, tôi rời đi cùng Lương Tri Khâm. Ngồi trên xe, anh ta nghiêng đầu nhìn tôi, sao em không nói với anh về bài viết đó? Tôi cười khẩy, ngắt lời, Lương Tri Khâm, tôi nhớ ra mọi chuyện rồi. Anh ta sững người, mắt trống rỗng, em thật sự nhớ lại rồi sao? Tôi gật đầu, hôm nay cảm ơn anh đã giải vây cho tôi. Bầu không khí im lặng đến ngột ngạt. Đến khi dừng xe, Lương Tri Khâm gọi tôi lại, em nhớ vụ tai nạn giao thông của chúng ta không? Tôi nhíu mày, đầu óc đau nhức, không nhớ rõ. Anh ta không nói thêm, chỉ nhìn tôi với ánh mắt phức tạp, rồi quay lưng vào nhà. Tôi đứng đó, thầm nghĩ, tai nạn gì cơ? Chẳng lẽ anh ta định kể chuyện kinh dị để dọa tôi à? Đêm đó, tôi ngồi trong phòng, đầu óc rối như tơ vò. Ký ức cũ ùa về làm tôi mệt mỏi, nhưng tôi biết mình phải đối mặt. Tôi lấy giấy bút ra, viết đơn ly hôn, quyết định chấm dứt mọi thứ với Lương Tri Khâm. Tôi không muốn tiếp tục một mối quan hệ mà anh ta bị ép buộc, dù anh ta có nói gì trên sân khấu hôm nay đi nữa. Tối hôm sau, tôi đưa đơn ly hôn cho anh ta. Lương Tri Khâm ngồi trên sofa, nhìn tờ giấy, rồi đặt xuống bàn, anh không đồng ý. Tôi nhíu mày, vì sao? Anh không hài lòng chỗ nào trong thỏa thuận à? Anh ta lắc đầu, không, anh không muốn ly hôn với em. Những gì anh nói hôm nay là thật lòng. Tôi im lặng nhìn anh ta, ký ức trước và sau khi mất trí nhớ đan xen, làm tôi bực bội. Được rồi, em đừng nghĩ nhiều, không lại đau đầu. Anh ta đứng dậy, giọng dịu dàng. Tôi ngẩng lên, thấy trong mắt anh ta chỉ có bóng dáng mình, lòng chợt rối bời. Tống Nhất, tỉnh táo lại đi, đừng để anh ta làm em lung lay. Tôi tự nhủ, rồi quay lưng lên phòng, để lại Lương Tri Khâm đứng đó với vẻ mặt bất đắc dĩ. Chương 8, tôi chuyển đi, nhưng anh hóa thành chó con. Sau khi đưa đơn ly hôn cho Lương Tri Khâm, tôi không thể ở lại cái nhà đó thêm phút nào nữa. Không phải vì tôi ghét anh ta, thật ra cũng hơi ghét, mà vì tôi sợ mình sẽ mềm lòng trước cái ánh mắt phức tạp của anh ta. Thế là sáng hôm sau, tôi thu dọn hành lý, nhét hết quần áo, sách vở và cả cái gối ôm yêu thích vào vali, quyết định chuyển ra ngoài sống cho thoải mái. Tôi tìm được một căn hộ nhỏ gần trường, vừa tiện đi học vừa tránh xa Lương Tri Khâm. Đêm đầu tiên ở chỗ mới, tôi nằm trên giường, tưởng tượng cảnh mình sống tự do như chim trời, không ai quản thúc, không ai ghen tuông vớ vẩn. Nhưng chưa kịp tận hưởng niềm vui, điện thoại réo lên. Là Lương Tri Khâm, giọng say khướt vang qua loa, "Vợ ơi, vợ." Tôi suýt làm rơi điện thoại, tim đập thình thịch như trống làng. "Anh uống say rồi hả? Đừng gọi tôi là vợ nữa." Tôi gắt lên, nhưng anh ta không nghe, tiếp tục nỉ non, "Em đừng chuyển đi được không? Em đừng rời xa anh xin em." Tôi nghe mà nổi da gà, thầm nghĩ, trời ơi, anh ta say đến mức biến thành chó con đáng thương rồi. "Có phải anh làm phiền em rồi không? Anh xin lỗi, em ngủ đi." Anh ta nói xong, nhưng không cúp máy, để tôi nghe tiếng thở dài thườn thượt qua điện thoại. Tôi bực mình, sau này đừng gọi cho tôi nữa. Nói xong, tôi cúp mấy cái rụp, nhưng trong lòng lại trống rỗng khó tả. Tôi lẩm bẩm, Tống Nhất, đừng mềm lòng, anh ta chỉ đang diễn thôi. Đêm đó, tôi mất ngủ, trằn trọc đến sáng. Vừa mở mắt, tôi nhìn qua cửa sổ, giật mình thấy Lương Tri Khâm đứng dưới đèn đường. Anh ta mặc áo gió đen, gió thổi vạt áo bay bay, dáng vẻ vừa cô đơn vừa đẹp trai chết người. Tôi tự véo mình, Tống Nhất, tỉnh lại đi, đừng để cái vẻ ngoài này làm em lung lay. Vài ngày sau, tôi dần quen với cuộc sống mới. Tôi thường ăn trưa ở căng tin trường, nhưng lần nào cũng thấy Lương Tri Khâm xuất hiện, ngồi cách tôi không xa không gần, như kiểu cố tình để tôi nhìn thấy. Anh ta mặc đồ giản dị, lẫn vào đám sinh viên mà vẫn nổi bật như ngôi sao giữa trời đêm. Tôi thầm nghĩ, gần công ty anh ta không có chỗ ăn cơm à? Sao cứ mò đến đây phá đám tôi? Hôm đó, tôi đang ăn cơm thì thấy vài cô gái lượn lờ quanh bàn anh ta. Một cô cầm điện thoại, cười tươi, "Anh ơi, cho em xin WeChat được không?" Lương Tri Khâm nhìn cô ta, nói gì đó tôi không nghe rõ, rồi cô gái quay sang nhìn tôi, mặt đỏ bừng, lặng lẽ rời đi. Vài cô khác cũng lần lượt nhìn tôi, làm tôi không chịu nổi nữa. Tôi bê khay cơm, bước thẳng đến bàn anh ta, gằn giọng, "Gần công ty anh không có căng tin à?" Anh ta rũ mắt, đáp tỉnh bơ, "Có, nhưng anh thích ăn ở đây." Tôi nhíu mày, "Vì sao?"
Anh ta ngẩng lên, nhìn tôi bằng ánh mắt chân thành, vì ở đây có em. Tôi nghe mà suýt nghẹn, tức đến mức muốn hất khay cơm vào mặt anh ta. Lương Chi Khâm, anh có biết mình đang làm gì không? Anh biết, anh ta vội nói, trước kia anh không tốt, nhưng anh sẽ sửa. Em cho anh một cơ hội được không? Tôi nhìn anh ta, trong lòng hỗn loạn. Nếu là nửa năm trước, nghe những lời này chắc tôi đã nhảy cẫng lên vì vui. Nhưng bây giờ, tôi chỉ thấy mệt mỏi. Tôi nhắm mắt, hít sâu, nếu là trước đây, tôi sẽ mừng lắm. Nhưng giờ thì cầu xin anh tránh xa tôi một chút. Nói xong, tôi quay lưng bỏ đi, để lại Lương Chi Khâm ngồi đó, dáng vẻ thất thần. Anh ta lý nhí, xin lỗi, rồi đứng dậy rời khỏi căng tin. Tôi nhìn bóng lưng anh ta, thầm nghĩ, Tống Nhất, mày vừa đâm anh ta một nhát, nhưng sao tim mày cũng đau thế này? Từ đó, Lương Chi Khâm gần như biến mất khỏi thế giới của tôi. Anh ta không gọi điện, không xuất hiện ở căng tin, không làm phiền tôi nữa. Nhưng anh ta vẫn không ký đơn ly hôn, để tôi ôm cục tức trong lòng. Trong khi đó, Thẩm Thi Châu lại liên lạc với tôi thường xuyên. Một lần, thằng bé rủ tôi đi xem phim, tôi đồng ý vì nghĩ nó chỉ muốn gần gũi chị gái. Nhưng lúc xem phim, Thẩm Thi Châu bỗng nắm tay tôi. Tôi giật mình, rút tay ra theo bản năng, nhìn nó ngạc nhiên, em làm gì thế? Thằng bé đỏ mặt, lý nhí, em không cố ý. Tôi nhíu mày, cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng không nói gì thêm. Từ đó, tôi hạn chế gặp nó, thầm nghĩ, chẳng lẽ Kỳ Thanh nói đúng. Thằng nhóc này không đơn thuần là tình chị em. Rồi một hôm, tôi thấy 2 cuộc gọi nhỡ từ Thẩm Thi Châu. Linh cảm chẳng lành, tôi gọi lại ngay. Đầu dây bên kia, giọng nó gấp gáp, chị, em xin lỗi, hôm đó em không cố ý. Chị tha thứ cho em được không? Tôi chưa kịp đáp thì nghe tiếng một nam sinh khác quát, mày thách thức tao à? Hôm nay tao phải xử mày. Điện thoại bỗng tắt cái rụp, tôi hoảng loạn mở WeChat, thấy tin nhắn nửa tiếng trước của Thẩm Thi Châu, chị, đi ăn ở hẻm đồ nướng với em nhé. Tôi vội lao xuống lầu, bắt taxi đến quán quen. Vừa bước vào hẻm, tôi thấy Thẩm Thi Châu nằm dưới đất, bị vài tên côn đồ vây đánh. Dừng lại, đừng đánh nữa. Tôi hét lên, chạy tới. Bọn chúng ngừng tay, một tên tóc vàng nhìn tôi, cười nham nhở, có bạn gái rồi còn dám tán gái tao, khá lắm. Muốn tao thả nó thì dễ thôi, mày ở lại vui vẻ với bọn tao một đêm. Tôi chưa kịp phản ứng, Thẩm Thi Châu bật dậy, lao tới chắn trước mặt tôi, không được. Có giỏi thì giết tao đi. Chị chạy đi. Tên tóc vàng rút dao gấp, bước tới gần, để tao rạch mặt mày, xem còn ai thích mày nữa không. Thẩm Thi Châu lạnh lùng nhìn hắn, nhặt một hòn đá đập thẳng vào đầu tên đó, rồi kéo tay tôi chạy. Bọn chúng đuổi theo, một tên tóc dài túm được tôi, nhưng đúng lúc đó, một cú đấm từ đâu bay tới, làm hắn ngã nhào. Tôi quay lại, sững sờ khi thấy Lương Chi Khâm. Anh ta thở hổn hển, ánh mắt sắc lạnh, trông như vừa chạy cả chục cây số để đến đây. Tôi thầm nghĩ, lại siêu anh hùng nữa rồi. Anh ta rảnh quá hay sao mà lúc nào cũng xuất hiện đúng lúc thế này. Chương 9, anh bị đâm, tôi khóc nhiều hơn. Cảnh tượng trước mắt đúng là hỗn loạn như phim hành động Hollywood. Thẩm Thi Châu vừa đập đá vào đầu tên tóc vàng, kéo tôi chạy bán sống bán chết, còn đám côn đồ thì gào thét đuổi theo sau. Tôi vừa chạy vừa nghĩ, trời ơi, tôi chỉ muốn sống yên ổn, sao cứ bị lôi vào mấy vụ đánh nhau thế này. Nhưng chưa kịp định thần, một tên tóc dài túm được tôi, làm tôi suýt ngã nhào. Đúng lúc đó, Lương Chi Khâm xuất hiện như siêu nhân hạ cánh từ trên trời, đấm một phát làm tên tóc dài ngã lăn ra đất. Tôi quay lại, thấy anh ta thở hổn hển, áo sơ mi xộc xệch, ánh mắt sắc lạnh như muốn ăn tươi nuốt sống cả đám côn đồ. Tên tóc dài lau máu trên miệng, gào lên, giết chết bọn nó cho tao. Thế là cả đám lao vào, dao găm lăm lăm trong tay. 3 người chúng tôi, Thẩm Thi Châu và Lương Chi Khâm rơi vào thế yếu. Tôi đứng giữa, tim đập thình thịch, chỉ muốn hét lên, mấy người đánh nhau thì đánh, tha cho tôi đi. Nhưng chưa kịp mở miệng, tên tóc dài cầm dao lao về phía tôi. Lương Chi Khâm phản ứng nhanh như chớp, đẩy tôi ra, chắn trước mặt tôi. Một tiếng xoẹt vang lên, máu tươi nhuộm đỏ áo anh ta. Tôi hét lên, Lương Chi Khâm. Anh ta tựa vào lòng tôi, giọng yếu ớt, em đừng khóc. Tôi cúi xuống, nước mắt rơi lã chã mà không biết từ bao giờ. Anh đừng nói nữa, không sao đâu. Tôi gào lên, tay ôm chặt anh ta, trong lòng hoảng loạn, trời ơi, anh ta mà chết thì tôi biết sống sao đây. Đám côn đồ thấy máu me be bét, hoảng sợ bỏ chạy tán loạn. Tôi đỡ Lương Chi Khâm, gọi xe cấp cứu trong nước mắt. Anh ta nhìn tôi, môi mấp máy, nếu bây giờ không nói, anh sợ không còn cơ hội. Tống Nhất, anh yêu em. Tôi nghẹn ngào, anh đừng nói nữa, anh sẽ không sao đâu. Nhưng trong lòng tôi lại nghĩ, tên ngốc này, yêu thì nói sớm đi, đợi đến lúc bị đâm mới thổ lộ à. Tôi tỉnh dậy trong bệnh viện, cả người mệt lử vì vừa mơ một giấc mơ kỳ lạ. Trong mơ, Lương Chi Khâm đến trường đón tôi ngồi ghế phụ, anh ta hỏi, sao tối qua em không về nhà? Tôi cười tươi, anh mong tôi về à? Anh ta muốn nói gì đó nhưng lại thôi, rồi một chiếc xe lao tới, tôi nhào qua chắn cho anh ta. Tiếng anh ta gọi Tống Nhất trong mơ vang vọng, làm tôi giật mình tỉnh giấc. Tôi mở mắt, thấy mùi thuốc khử trùng xộc vào mũi. Một y tá bước tới, cô tỉnh rồi, uống nước không? Tôi lắc đầu, khan giọng hỏi, Lương Chi Khâm đâu? Anh ấy sao rồi?
Y tá cười nhẹ, người đàn ông đến cùng cô chứ gì. Anh ấy vượt qua nguy hiểm rồi. Tôi thở phào, nhưng vẫn gặng hỏi, anh ấy ở đâu? Tôi muốn gặp. Y tá dẫn tôi đến phòng bệnh của Lương Tri Khâm. Đứng trước cửa, tôi hít một hơi thật sâu, tự nhủ, Tống Nhất, bình tĩnh, anh ta không chết được đâu. Tôi đẩy cửa bước vào, thấy anh ta nằm trên giường, mặt trắng bệch nhưng vẫn đẹp trai chết người. Nhìn thấy tôi, anh ta vội nói, em đến rồi. Anh nghe nói em ngất, có sao không? Tôi bước tới, nhẹ nhàng hỏi, tôi không sao. Còn anh thì sao? Anh ta cười yếu ớt, anh da dày thịt béo, không sao đâu. Nếu em hôn anh một cái thì sẽ đỡ hơn. Tôi trợn mắt nhìn anh ta, thầm nghĩ, bị đâm mà còn đùa được, anh ta đúng là không bình thường. Nhưng không hiểu sao, tôi lại cúi xuống, đặt một nụ hôn nhẹ lên má anh ta. Lương Tri Khâm hóa đá, mắt mở to, anh đang mơ à? Tôi hít sâu, không phải, tôi nhớ ra mọi chuyện rồi. Anh ta ngẩn ra, thật sao? Tôi gật đầu, nhưng thay vì vui mừng, anh ta mếu máo, vậy em có thể cho anh một cơ hội nữa không? Xin em đấy. Tôi cố ý kéo dài giọng, em miễn cưỡng cho anh một cơ hội cuối cùng vậy. Anh ta nghe xong, ôm chầm lấy tôi, làm tôi giật mình vì sợ đụng vết thương. Cảm ơn em, anh yêu em, anh thật sự rất yêu em. Anh ta thì thầm, giọng nghẹn ngào. Tôi vỗ lưng anh ta, trêu, nếu tôi không cho anh cơ hội, anh tính làm gì? Anh ta cười, thì ngày nào anh cũng quấn lấy em không thoát được đâu. Tôi trợn mắt, anh mơ đẹp quá hà. Đúng lúc đó, tôi nghe tiếng động ngoài cửa. Nhìn qua kính, tôi thấy bóng dáng Thẩm Thi Châu lặng lẽ đứng đó, rồi quay lưng bỏ đi. Tôi thầm nghĩ, thằng nhóc này chắc buồn lắm, nhưng chị không thể làm gì khác được. Lương Tri Khâm được về nhà tĩnh dưỡng vài ngày sau. Ngày đầu tiên về, anh ta nhìn tôi với ánh mắt long lanh, vợ yêu, em chuyển về phòng ngủ chính đi. Không có em, anh ngủ không được. Tôi dựa vào khung cửa, cười khẩy, không phải anh bảo tôi phải cầu xin anh sao? Anh ta vội đáp, là anh cầu xin em, không thì anh chuyển sang phòng em cũng được. Tôi lườm anh ta, anh mơ đẹp quá đấy, nhưng trong lòng lại thấy anh ta hơi đáng yêu. Hôm sau, tôi vô tình lướt Weibo của anh ta, chỉ có 2 bài viết, một là sau khi chúng tôi cưới, 2 là sau khi tôi mất trí nhớ. Bài đầu viết, hôm nay cô ấy không về nhà, nhớ cô ấy quá. Bài sau là, chỉ cần cô ấy thích tôi một lần nữa, tôi biến thành gì cũng được. Tôi đọc mà tim rung rinh, thầm nghĩ, tên ngốc này si tình thật hay diễn sâu vậy trời. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, Thẩm Thi Châu. Tôi thích Tống Nhất từ lâu lắm rồi, không phải bí mật gì đâu, nhưng tôi ghét mình nhỏ tuổi. Nhiều đêm mất ngủ, tôi tự hỏi, sao tôi không bằng tuổi chị ấy? Nếu bằng tuổi, tôi đã có cơ hội. Tôi nhớ lần tôi hỏi chị ấy thích ai không, chị ấy cười bảo thích một người đàn ông, còn hỏi tôi con trai thích quà gì. Tôi gượng cười, chị tặng gì cũng là tốt nhất. Mọi chuyện tệ hơn khi tôi nhận thiệp cưới của chị ấy với Lương Tri Khâm. Tôi nghĩ mình vẫn còn cơ hội khi chị ấy mất trí nhớ, nên đến nhà chị ấy sau khi thi đại học. Tôi cố gắng mềm mỏng, nhưng Lương Tri Khâm luôn phá đám. Tôi ghen đến phát điên, thậm chí đăng bài bôi nhọ chị ấy trên diễn đàn, hy vọng chị ấy sẽ cần tôi khi đau khổ nhất. Nhưng tôi sai rồi. Lương Tri Khâm thổ lộ trước toàn trường, rồi cứu chị ấy khỏi đám côn đồ. Đứng ngoài cửa bệnh viện, nghe anh ta nói yêu chị ấy, tôi biết mình thua rồi. Tôi thích chị ấy nhiều năm, nhưng với chị ấy, tôi chỉ là em trai. Tôi tự hỏi, nếu hai người không thể ở bên nhau, sao ông trời lại để họ gặp nhau? Phiên ngoại, Kỳ Thanh. Tôi là Kỳ Thanh, bạn thân từ hồi còn mặc tã của Tống Nhất, và tôi thể là chưa bao giờ thấy ai có cuộc đời drama hơn nhỏ đó. Người ta nói bạn thân là để chia sẻ niềm vui nỗi buồn, nhưng với tôi, bạn thân còn là để hóng hớt và cười vào mặt nhau khi cần. Từ ngày Tống Nhất mất trí nhớ rồi quay lại làm nữ chính ngôn tình bất đắc dĩ, tôi gần như thành chuyên gia phân tích tình cảm cho nhỏ. Dù đôi lúc tôi chỉ muốn hét lên, trời ơi, hai người yêu nhau đi cho tôi đỡ mệt. Lần đầu nghe Tống Nhất kể về vụ mất trí nhớ, tôi đã cười đến đau cả bụng. Cậu không nhớ Lương Tri Khâm là chồng cậu thật á? Trời ơi, cậu quên luôn cái người mà cậu từng thề non hẹn biển sẽ cưới bằng được sao? Nhỏ nhìn tôi, mặt ngơ ngác như vừa bị rơi từ hành tinh khác xuống. Tôi phải kể lại từ đầu, hồi đại học năm nhất, cậu mê anh ta như điếu đổ, ngày nào cũng kéo tôi đi xem anh ta chơi bóng rổ. Có hôm cậu còn hét lên Lương Tri Khâm, tôi yêu anh, giữa sân, làm tôi xấu hổ muốn độn thổ. Tống Nhất nghe xong thì trợn mắt, không thể nào, gu của tôi không tệ đến vậy đâu. Tôi nhún vai, gu của cậu không tệ, nhưng cái tính mê trai thì tệ thật. Cậu còn dùng tiền nhà ép anh ta cưới cậu nữa cơ. Nhìn nhỏ đỏ mặt chối bay chối biến, tôi chỉ muốn chụp lại cái khoảnh khắc đó để làm kỷ niệm. Nhưng mà nói thật, tôi không ghét Lương Tri Khâm. Anh ta đẹp trai, lạnh lùng, đúng chuẩn nam chính ngôn tình mà tôi thích xem trong phim. Có lần tôi gặp anh ta ở quán cà phê, anh ta ngồi một mình, nhìn ra cửa sổ với ánh mắt buồn buồn. Tôi tò mò hỏi, anh Tri Khâm, anh nhớ Tống Nhất à? Anh ta quay sang, giọng trầm trầm, cô ấy không về nhà nữa. Tôi suýt phun ngụm cà phê ra, thầm nghĩ, trời ơi, si tình thế này mà Tống Nhất không biết thì phí quá. Khi Tống Nhất mất trí nhớ, tôi cứ nghĩ đây là cơ hội để hai người họ làm lại từ đầu. Nhưng ai ngờ, nhỏ lại biến Lương Tri Khâm thành tên đầu óc có vấn đề,
ngày nào cũng gọi tôi than thở, Kỳ Thanh, anh ta bị điên rồi, suốt ngày gọi tôi là vợ. Tôi nghe mà cười lăn lộn, cậu không thấy anh ta đáng yêu à? Người ta đang cố lấy lòng cậu đấy. Nhưng nhỏ chỉ bĩu môi, đáng yêu cái gì? Tôi không thích kiểu người như anh ta. Thế rồi Thẩm Thi Châu xuất hiện, làm tôi bắt đầu nghi ngờ mọi thứ. Thằng nhóc đó nhìn Tống Nhất bằng ánh mắt không giống em trai chút nào. Có lần tôi rủ Tống Nhất đi uống trà sữa, tôi hỏi thẳng, cậu không thấy Thẩm Thi Châu có gì lạ à? Nhỏ ngây thơ đáp, lạ gì đâu, nó chỉ bám chị thôi mà. Tôi nhếch môi, bám cái gì mà bám, nó thích cậu đấy. 18 tuổi không còn nhỏ đâu. Tống Nhất nghe xong thì trợn mắt, không thể nào. Tôi chỉ biết lắc đầu, được rồi, cứ ngây thơ đi, rồi có ngày cậu khóc vì thằng nhóc đó. Quả nhiên, sau vụ Thẩm Thi Châu nắm tay nhỏ trong rạp phim, nhỏ gọi tôi ngay, Kỳ Thanh, cậu nói đúng rồi. Giờ tôi phải làm sao đây? Tôi cười khẩy, thì tránh xa nó ra, không thì Lương Tri Khâm ghen chết mất. Ngày Tống Nhất bị bôi nhọ trên diễn đàn trường, tôi là người đầu tiên phát hiện. Tôi nhắn tin cho nhỏ ngay, cậu lên hot topic rồi, chuẩn bị tinh thần đi. Nhỏ trả lời tỉnh bơ, tôi biết rồi. Tôi ngạc nhiên, cậu không tức à? Nhỏ đáp, tức làm gì, tôi nhớ lại hết rồi, tự làm tự chịu thôi. Tôi nghe mà sốc, nhớ lại rồi. Vậy cậu định làm gì với Lương Tri Khâm? Cậu đoán xem. Nhỏ trả lời, làm tôi tức muốn đấm tường. Nhưng rồi tôi thấy Lương Tri Khâm lên sân khấu trường, thổ lộ trước cả trăm người, tôi yêu cô ấy. Tôi đứng dưới khán đài, hét lên, Tống Nhất, nghe chưa? Anh ta yêu cậu thật đấy. Nhỏ ngồi cạnh, mặt đỏ bừng, lẩm bẩm, Kỳ Thanh, cậu im đi, ngại chết mất. Sau hôm đó, tôi cứ tưởng hai người họ sẽ ngọt ngào như phim Hàn Quốc, nhưng ai ngờ Tống Nhất lại đòi ly hôn. Tôi gặp nhỏ ở quán trà sữa, hỏi thẳng, cậu bị điên à? Người ta yêu cậu thật lòng, sao lại bỏ? Nhỏ thở dài, tôi không muốn anh ta ở bên tôi vì trách nhiệm. Tôi gõ đầu nhỏ, trách nhiệm cái gì? Cậu không thấy ánh mắt anh ta nhìn cậu à? Si tình muốn chết luôn đấy. Rồi vụ đánh nhau ở hẻm đồ nướng xảy ra, tôi nghe tin Lương Tri Khâm bị đâm vì cứu Tống Nhất. Tôi lao đến bệnh viện, thấy nhỏ ngồi ngoài phòng cấp cứu, mắt đỏ hoe. Tôi ôm nhỏ, trêu, sao thế? Giờ mới biết sợ mất chồng à? Nhỏ đẩy tôi ra, Kỳ Thanh, đừng đùa nữa, tôi sợ thật đấy. Tôi cười, thấy chưa, cậu yêu anh ta còn hơn cậu nghĩ. Khi Lương Tri Khâm tỉnh lại, tôi đứng ngoài cửa, thấy Tống Nhất hôn má anh ta. Tôi suýt hét lên vì sung sướng, nhưng phải kìm lại để không phá đám. Nhìn hai người họ ôm nhau, tôi thầm nghĩ, cuối cùng cũng chịu yêu nhau rồi, tôi hết nhiệm vụ hóng drama rồi nhé. Nhưng mà nói thật, tôi hơi tiếc cho Thẩm Thi Châu. Thằng nhóc đó thích Tống Nhất thật lòng, chỉ là không đúng thời điểm. Có lần tôi gặp nó ở trường, nó hỏi tôi, chị Kỳ Thanh, em không có cơ hội thật sao? Tôi vỗ vai nó, thằng nhóc, chị ấy coi em là em trai thôi. Nhưng mà em còn trẻ, lo gì không tìm được người khác. Nó cười buồn, em biết rồi. Giờ thì Tống Nhất với Lương Tri Khâm đã quay lại bên nhau, ngọt ngào đến mức tôi phát ngán. Có lần tôi đến nhà thăm, thấy Lương Tri Khâm bế nhỏ từ phòng khách lên lầu, miệng còn cười toe toét, vợ yêu, anh bế em đi ngủ nhé. Tôi đứng dưới, hét lên, hai người làm ơn đừng phát cẩu Lương trước mặt tôi nữa. Tống Nhất quay lại, lườm tôi, không thích thì về đi. Tôi bĩu môi, được rồi, tôi đi đây, hai người cứ hạnh phúc đi nhé. Ra khỏi nhà, tôi nhìn trời, thầm nghĩ, Tống Nhất, cậu đúng là số hưởng. Có chồng đẹp trai, si tình, còn có bạn thân tuyệt vời như tôi nữa. Kiếp sau nhớ trả ơn tôi đấy. Nhưng mà nói thật, thấy nhỏ hạnh phúc, tôi cũng vui lây. Dù sao thì làm bạn thân cũng là một cái nghiệp, mà tôi thì cam tâm tình nguyện. Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện Ngàn Lần Yêu, Quên Cả Chồng của tác giả Nhất Chu Đằng đã khép lại rồi. Các bạn thấy sao? Một anh chồng yêu đến điên dại, một cô vợ quên sạch mà vẫn được cưng như công chúa hài hước mà ngọt muốn xỉu luôn đúng không? Nếu thích, đừng quên thả tim, nhấn subscribe kênh Gina kể chuyện để nghe thêm nhiều drama hay ho nhé. Hẹn gặp lại ở video sau, đoán xem lần tới ai sẽ quên ai nào. Bye bye.